tranh Nga-Ukraine ngày 4 tháng 3, Nga trút bão lửa vào Kursk, Moscow mở cuộc tổng tấn công tại Kursk, bắn hơn 4.000 phát pháo trong 24 giờ. Hãng thông tấn Ukraine Ukrinform đưa tin ngày 3 tháng 3 rằng trong 24 giờ qua, toàn bộ chiến trường đã chứng kiến 97 cuộc giao tranh. Quân đội Nga đã tiến hành một cuộc tấn công bằng tên lửa, 62 cuộc không kích và sử dụng 869 máy bay không người lái tự sát tấn công các vị trí của quân đội Ukraine. Ngoài ra, hơn 4.000 cuộc pháo kích cũng được thực hiện, gây áp lực nặng nề lên các tuyến phòng thủ của Ukraine. Đặc biệt, mặt trận Kursk trở thành điểm nóng nhất khi quân đội Nga liên tục gia tăng áp lực. Lực lượng phòng thủ Ukraine đã tổ chức các cuộc phản công, đẩy lùi 30 cuộc tấn công tại khu vực này. Máy bay Nga đã hoạt động với 14 cuộc không kích, thả 23 quả bom dẫn đường, thực hiện 398 cuộc tấn công vào các vị trí quân sự của Ukraine. Các hệ thống tên lửa phóng loạt của Nga đã thực hiện 11 cuộc tấn công vào các mục tiêu chiến lược trên mặt trận Kursk. Trên mặt trận Pokrovsk, quân đội Nga đã thực hiện 18 cuộc tấn công tập trung vào các khu vực Tarasivka, Romin, Pokrovsk, Kolin, Udachen, Kolyavivka, Andriva, Vodiangru và Ulaki. Các cuộc không kích bằng bom dẫn đường cũng được thực hiện ở các khu vực như Pokrovsk, Ryshin, Leontivik, Udachen, Olesiva, Novopaviva và Horiko. Trên mặt trận Liman, quân đội Nga đã tiến hành 15 cuộc tấn công vào các vị trí của Ukraine gần các khu vực Novo, Yampoliva và Novomiavi. Mặt trận Torres cũng nóng lên khi Nga tiến hành 14 cuộc tấn công vào các vị trí phòng thủ của Ukraine gần Torres và Sacherbinia. Ukraine vẫn chưa bình luận về những diễn biến này. Hỏa lực Nga quét sân bay quân sự, phá hủy nhà máy UAV của Ukraine. Theo hãng thông tấn TASS của Nga, cập nhật tình hình chiến sự ngày 4 tháng 3, theo báo cáo từ Bộ Quốc phòng Nga, trong ngày qua, quân đội Moscow đã nhắm vào các mục tiêu chiến lược, bao gồm một sân bay quân sự và một nhà máy lắp ráp UAV của Ukraine, gây thiệt hại nghiêm trọng. Theo Bộ Quốc phòng Nga, các đơn vị thuộc Trung tâm tác chiến Nga đã tiêu diệt 605 quân Ukraine, phá hủy một xe tăng và 4 xe chiến đấu bọc thép của đối phương. Tại khu vực Kharkov, lực lượng đặc nhiệm phía Bắc đã gây ra 45 thương vong và phá hủy một hệ thống pháo do NATO cung cấp. Trong khi đó, lực lượng đặc nhiệm phía Tây đã tiêu diệt 190 quân Ukraine và phá hủy 2 trạm tác chiến điện tử quan trọng của đối phương. Tình hình ở Cộng hòa Nhân dân Donetsk và khu vực Kharkov tiếp tục thay đổi khi lực lượng đặc nhiệm phía Tây mở rộng lợi thế chiến thuật, giáng đòn nặng nề vào 2 lữ đoàn cơ giới của Ukraine, một lữ đoàn tấn công và một lữ đoàn phòng thủ lãnh thổ ở các khu vực Drobivo, Katerina, Kirov, Kapovka, Sikova, Kamenka và Lorovea. Lực lượng đặc nhiệm phía Nam gây ra 205 thương vong cho Ukraine và phá hủy một khẩu pháo do Hoa Kỳ sản xuất. Lực lượng đặc nhiệm phía Đông đã loại bỏ 200 quân Ukraine và phá hủy 4 khẩu pháo của đối phương. Lực lượng đặc nhiệm Dnepr gây ra 70 thương vong cho Ukraine và phá hủy một xe tăng của đối phương. Ngoài việc tấn công trên bộ, Nga còn tăng cường ưu thế trên không. Lực lượng phòng không của nước này đã bắn hạ 88 máy bay không người lái và đánh chặn thành công 2 tên lửa HIMARS của Ukraine, củng cố thêm quyền kiểm soát không phận. Ukraine cho biết Nga đang mất dần vị thế tại cứ điểm Pokrovsk. Theo hãng thông tấn Ukrinform của Ukraine, ngày 3 tháng 3, người phát ngôn của nhóm Khotystia của Ukraine, Viktor Trebuk, cho biết quân đội Nga muốn chặn đường cao tốc đến thành phố Dnipro, tỉnh Dnepropetrovsk, tại thành phố Pokrovsk, tỉnh Donetsk. Theo ông Trebuk, quân đội Nga đang phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nhân lực và các máy bay không người lái, UAV, của Ukraine chiếm ưu thế trên không phận tại khu vực này, khiến bom dẫn đường của Nga trở nên kém hiệu quả. Vì những lý do này, ông Trebuk cho biết, quân đội Nga đang phải chịu thương vong lớn và không thể tiến quân hiệu quả theo hướng đã định. Ông Trebuk lưu ý rằng người Nga muốn chặn đường cao tốc đến Dnipro bằng cách đầu tiên là thiết lập kiểm soát hỏa lực và sau đó là kiểm soát mặt đất. Tuy nhiên, xét theo diễn biến hiện tại của cuộc tấn công, Nga khó có thể đạt được mục tiêu này. Nga thả bom SAB-1500 xuống Guliapol. Theo hãng thông tấn TASS của Nga, ngày 4 tháng 3, tình hình ở Guliapol, vùng Zaporozhye tiếp tục leo thang khi lực lượng không quân vũ trụ Nga tiến hành một cuộc không kích quy mô lớn vào các khu vực quân sự tại đó. Theo thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga, cuộc tấn công đã sử dụng bom SAB-1500 và SAB-500, nhắm vào các vị trí triển khai và tập hợp quân sự của quân đội Ukraine. Cuộc không kích đã gây thiệt hại đáng kể cho quân đội và các cơ sở trong khu vực. Hiện tại, công tác phục hồi và cứu hộ vẫn đang được tiến hành.